tiết mấy ngày hôm nay lạnh quá nhỉ? Vâng, hôm nay lạnh quá anh ạ. Còn có cả mưa phùn nữa nên là thấy lạnh hơn nhiều. Mà hôm nay anh thấy đỡ mệt hơn rồi. Chắc cũng phải đi xuống dưới kia đi làm. Không có sợ mình nghỉ lâu quá rồi người ta lại không cho mình làm việc nữa. Hôm qua anh cũng vừa mới ốm ấy, nên là anh cứ nghỉ ngơi nhà đã. Chắc anh chỉ bị cảm nhẹ thôi, không sao đâu, hôm nay cũng đã thấy đỡ hơn nhiều rồi. Để anh tranh thủ đi xuống đấy làm. Không sợ người ta thấy mình không xuống làm rồi người ta lại cho người khác vào làm thì mình lại không có việc ấy. Dạ vâng, nếu mà như thế thì anh đi làm cái kia thấy mệt quá thì cứ xin họ nghỉ mấy hôm. Dạ. Hôm nay thì cứ xuống đi xem họ còn cho mình làm nữa không nhé. Có giờ gần Tết rồi không đi làm thì mấy Tết cũng không có tiền. Dạ vâng ạ. Tôi đi ở nhà nhé, để anh tranh thủ đi làm đã. Thì cũng muộn mất. Dạ vâng, Anh đi làm đây. đi làm cẩn thận nhé. Đi làm rồi. Là đi chơi sớm đấy hả?
Vườn rau giờ cũng đẹp lắm rồi đấy. Chắc là đi nhặt nốt cái chỗ rau kia để đi chợ đã. Chỗ này mới trồng cũng bắt đầu lên rồi đấy. Mưa sẽ cho phân vào cho cọng chúng. Biết sao xưởng ở này nghỉ lâu đấy nhỉ? Chả có người làm gì cả. Đi thử đi nhà xem thế nào. Xưởng gần này cũng chả thấy ai làm. Chắc đi loanh quanh để tìm xem có việc gì khác để làm không. Xưởng chắc không làm được.
nha. Đó mẹ trời tụi mình để giữ dây lúc để ra ngoài giữ dây bao cái đi. Mấy nghìn một mỡ. Đi đâu thì làm chưa được không? Thôi vậy thì lấy hết đi. Không con số là để tí chiến. Không, cứ tính thế thì là sống trang nó mới tính ăn nữa.
ạ. lấy hết về làm dưa, sau này làm dưa được để ngon đấy. Và chờ tí rét quá rồi nên là để nó nắng ngon. Còn hai cái lắc mày lại lại
cũng đâu không được làm rồi, cũng chưa quen tay lắm. Nhưng mà chắc cũng làm được. Mà chén cũng sáng phải. Ê, buổi đầu thì gửi cho 200 nhá. Mai nói dỗi lúc nào thời gian thì đến làm. Vâng. Cũng đâu không được làm. Sẽ thời gian nên làm, đang công việc đang nhiều. Không được làm thì cũng không quen mấy, bây giờ cũng quen hơn một chút. Mai làm quen thì thêm tiền. Em đi về đâu? Buổi đầu thì Ngày mai thì mai mình giống kiểu đi. Chuẩn đi à? Anh à? Chuẩn đi đâu về đấy? Em vừa đi chợ về. Anh hôm nay anh vừa đến đây, bên xưởng gỗ cái người ta cũng không nhận người rồi đấy, Sườn gỗ họ nghỉ à anh? thì anh lại đi qua đây nhờ bắt ra mình biết lái cái máy này, nên là anh hỏi họ cho làm một lúc, nên là họ cũng hướng cả tiền công. Thế mà họ anh mới tập lái thế mà họ vẫn cho làm luôn á? Anh chỉ nhớ trong đầu anh là trước anh đã từng làm rồi, nhưng mà nhờ họ cho mình làm thử cùng làm được, họ trả công cho mình. Vâng, nhưng mà em thấy cái máy nó to quá. Lái cái này nguy hiểm anh ạ. Thôi bây giờ anh cũng vừa xin nghỉ để về rồi, vừa đi về. Vâng, thì Tự nhiên đi vào anh biết lái thì không, chả biết. Bây giờ mai lại đến đây làm tiếp. làm cái này vất vả đấy anh ạ. Đường này để mình đi đến đây cũng vất vả quá. Vâng, cái đường này nó khó đi. Nhưng cái gì đấy? Anh nhìn thấy cái bông này. Nhưng mà hơi mệt một chút rồi, chắc ngồi đây nghỉ một tí đã nhỉ. Hồi cái này nghỉ một chút đây. Thực ra cũng may khi hôm nay anh cũng phát hiện ra là mình có thể biết lái máy xúc ấy. Thế là chắc là anh nhớ được một chút rồi đấy. Thì mới nhớ được là mình biết lái đấy. Như này thì mai kia có thể anh cũng sẽ đi làm máy xúc được, thì công việc của mình cũng sẽ đỡ vất vả hơn. Nhưng mà em thấy cái máy to lắm, mình lái có sợ làm hỏng không? Chắc không học được đâu, với lại cũng sẽ được người ta giải nhiều tiền hơn đấy. Dạ vâng. Bây giờ cũng ngồi đây nghỉ một tí, cái này nó rụng xuống đẹp lắm. Cái này là cây Cái này bông nâu ấy. à, Cứ ngồi đây nghỉ một tí cho đỡ mệt rồi mình về. dạ vâng. Anh hôm nay cũng đi lang thang cả buổi, mãi mới đến, cứ ngồi đấy xem xong là mình có vẻ là biết lái thì xuống hỏi họ cho. Dạ vâng. Em đắc thử xem nó có rơi hết không nhé. Có rơi đấy. Ui, đấy là người em rồi. Ngày hôm nay em đi chợ có mệt lắm không? Em lấy rau ở vườn đi chợ anh ạ. Cũng bình thường thôi anh ạ. Về nhà làm việc nhà xong rồi mới đi. Mà anh đi lại máy như thế phải cẩn thận rồi nhé. Tại vì mình mới đầu mình không biết làm ấy, làm sai cho họ thì lại bị trừ lương ấy. Anh cũng thấy bình thường thôi, chắc là sẽ làm được, không sao đâu. Và mà đi bộ cũng khá là xa đấy, đi đến đây khá là xa đấy. Mai có thể tìm được những máy ở gần hơn mình làm cũng được. Mình đã biết làm, không sợ đâu. Nó rơi đẹp lắm. Đây nhiều núi này. Mà mình còn sống trên một quả núi luôn đấy. Hai người chúng mình ấy. Ở trước không chưa có nhà rồi. Chưa có nhà hết.
ở đây là như sống cũng giống mình cũng đều ở trên rừng núi hết thôi.